Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao cú mang huyết mạch long tộc, Long Kỳ Lân lại đánh không lại Đại Thanh Ngưu hay không? Thực ra đây không phải là khoảng cách về phẩm cấp huyết mạch mà là do hai con thần thú có con đường trưởng thành và tính cách hoàn toàn khác nhau. Điều này mới chính là nguyên nhân dẫn đến sự chênh lệch về thực lực. Trước tiên, nói về Đại Thanh Ngưu, nó từ nhỏ đã là tọa kỵ, được Bá Sơn Tế Tiểu lựa chọn. Bản thân vốn không phải trâu thường mà mang trong người huyết mạch Thanh Long. Trên da lông nó tự phát ra ánh quang của vảy rồng, cảnh giới từ sớm đã đạt tới thất tinh cảnh. Do lâu ngày sống an nhàn ở Thái Học Viện, học phủ đệ nhất Xuyên Khang nên nó vướng phải căn bệnh văn nghệ sĩ. Rõ ràng, sở hữu một thân cơ bắp cuồn cuộn nhưng nó lại cứ thích tỏ ra dáng vẻ của bậc phong nhã sĩ. Sở thích lớn nhất hàng ngày của Thanh Ngưu chính là nó một giọng sơn tây chính gốc, miệng ngậm một bông hoa mậu đơn và bước đi bằng hai chân nghênh ngang, giống như con người. Có thể nói Bá Sơn Tế Tiểu vô cùng nương chiều nó, thậm chí ông còn vì con pet này mà trồng cả một vườn hoa mậu đơn, thế nên không phải nói quá khi cho rằng Đại Ngưu thuộc tuýp thần thú trưởng thành trong sự yêu thương nuôi dưỡng. Lần đầu xuất hiện là ở sau núi Thái Học Viện, Thanh Ngưu bắt gặp Tần Mục và Hồ Linh Nhi, tưởng bọn họ định hái trộm rau, nó liền lao vào tẩn cho hai người một trận như tử, nhưng kết quả là đã chọc nhầm người. Không lâu sau, nó bị Tần Mục dùng mê dược đánh gục tại chỗ, suýt chút nữa bị mổ thịt để đổi lấy nước dãi của Long Kỳ Lân. Chuyện này trực tiếp để lại cho Đại Thanh Ngưu một bóng đen tâm lý khó mà xóa nhòa. Đến mức sau này dù có hống hách đến đâu, chỉ cần nghe thấy cái tên Tần Mục là nó đã sợ tới mức phải đi vòng rồi. Cơ mà tư duy của con trâu này thực ra không bình thường cho lắm, đặc biệt nó còn là kẻ cận thị nặng kiêm cha nam rất mê tán gái. Trên đường đi, nó trêu ghẹo voi trắng cái của man tộc, chưa nói tới việc bị vòi voi tát cho xương xỉa đầy mặt. Ngay từ đầu nó còn chưa phân biệt rõ Long Kỳ Lân là đực hay cái mà đã điên cuồng nịnh đầm, thả thính. Đến khi biết Long Kỳ Lân thực sự là một gã đực dựa thô giáp, Đại Thanh Ngưu lập tức sụp đổ tâm lý. Nó cảm thấy một lòng chân tình của mình bị đem quăng cho cẩu ăn, rồi quay sang trút giận, đổ lỗi lên đầu Long Kỳ Lân. Thế là nó ỷ vào việc có Bá Sơn chống lưng, không ít lần ở Thái Học Viện đè Long Kỳ Lân ra đất mà đánh. Mối hiểm khích giữa hai con thần thú cứ thế mà kết hạ. So với Đại Thanh Ngưu có chỗ dựa vững chắc, được cưng chiều nên hay kiêu ngạo làm màu, thân thế của Long Kỳ Lân lại thảm thương hơn nhiều. Vốn mang huyết nhục lai giữa Thanh Long và Kỳ Lân, từ nhỏ đã phải lang bạt ở đại khư hung hiểm, mỗi ngày đều phải sinh tồn trong sự truy sát của dị thú, thường xuyên bữa đói bữa no, cho đến khi được thiếu niên tổ sư nhặt về Thái Học Viện, đặt cho nó cái tên là Long Phi và giao nhiệm vụ làm thú gác cổng. Từ đó nó mới coi như có một mái nhà. Vì vậy, Long Mập đối với tổ sư là tuyệt đối trung thành. Tuy nhiên, sau khi tổ sư từ quan ra đi, Long Kỳ Lân đói đến mức ngồi xổm xuống trước cổng sơn môn nghi ngờ thú sinh. Nhưng rồi nó nhắm trúng Tần Mục và coi hắn là phiếu ăn dài hạn. Phải nói rằng, Long Kỳ Lân bề ngoài ngơ ngác hờ khạo, nhưng thực chất lại vô cùng tinh khôn. Lần đầu tiên Tần Mục tới Thái Học Viện, lúc đó nó còn đang say ngủ, Tần Mục còn tưởng nó là tượng đá. Về sau trong trận chiến với đạo tử Lâm Hiên, Tần Mục bị đạo tử nhìn ra điểm yếu, đánh trọng thương vai trái và lòng bàn tay. Lúc này, Long Kỳ Lân mới thức giấc, liếm vết thương của Tần Mục. Chính tại khoảnh khắc đó, Tần Mục nhớ lời dược sư dạy, Long Tiên là dược liệu tốt, liền định hót nó, có ý muốn xin mấy lọ để dành. Nhưng Long Kỳ Lân vô cùng giàu hoạt, nó biết nước miếng của mình quý, liền đặt điều kiện cho Tần Mục phải bắt cho được con trâu xanh, là tọa kỵ của Bá Sơn Tế Tiểu. Can tội con trâu xanh tưởng nó là con cái, hay đến ve vãn làm nó bực mình. Ngoài miệng nó nói muốn ăn thịt trâu, nhưng kỳ thực nó chỉ muốn tẩn con Đại Ngưu kia một trận mà thôi. Khổ nỗi thực lực hai bên chênh lệch, con trâu kia lại còn có một con sen chiều nó hết nấc. Nó nhắm mình không đánh nổi, liền dụ Tần Mục bắt trói con trâu cho mình đánh. Đáng tiếc là phi vụ này không thành công, vì Tần Mục đã báo hại đánh thuốc mê cả Thái Học Viện nên bị thiếu niên tổ sư khiển trách. Sau khi Tần Mục chính thức làm giáo chủ Thiên Ma giáo, tổ sư mãn nguyện rời đi. Trước khi đi đã thả tự do cho Long Kỳ Lân. Nó đau buồn cực kỳ, ôm chân tổ sư khóc lóc hu hu, nước mắt nước mũi giàn giụa, tới mức tổ sư phải dọa nó rằng con còn khóc nữa sẽ nướng nó lên ăn nó mới thôi khóc. Mãi cho đến khi Tần Mục trở về, Long Kỳ Lân liền nằm lăn ra ăn vạ. Nó vừa than đói vừa than bị bỏ rơi, bị con trâu xanh quấy rối, lại hờn dỗi bị Tần Mục chuốc thuốc mê. Cuối cùng, kỳ kèo mặc cả, đòi Tần Mục phải chịu trách nhiệm với nó, phải nuôi ăn nó cả đời. Riêng về khoản ăn vạ và thao túng tâm lý con sen thì Long Kỳ Lân đúng là đỉnh của chóp. Nó thậm chí còn từ đó rút ra cảm hứng, tự sáng tạo ra một bộ công pháp cho riêng mình, gọi là Hoạn Nhân Kinh, viết ra những kinh nghiệm, những mưu mẹo làm chủ nhân hài lòng, phải nghe theo ý mình muốn. Không chỉ vậy, cuốn công pháp này còn nghiên cứu thấu đáo bí kíp làm sao để con người tự nguyện nuôi cơm mình. Áp dụng lý thuyết vào thực hành, Long Kỳ Lân dỗ dành Tần Mục luyện cho nó vô số linh đan, cuối cùng ăn đến mức biến thành một gã mập mạp, vinh dự nhận danh xưng rồng mập. Tuy nhiên đáng buồn là sau này, cuốn kinh chưa thành đã bị Hồ Linh Nhi mách lẻo với Tần Mục, làm nó giận vị đại tỷ Hồ Ly này mấy hôm liền. Nhưng cũng chính điều này lại làm bùng lên mâu thuẫn giữa Đại Thanh Ngưu và rồng mập. Tần Mục vì chê rồng mập chạy chậm, ngày ngày lấy con trâu cơ bắp cuồn cuộn có thể vác nổi cổng núi bằng vàng làm tấm gương, khen Đại Thanh Ngưu có sức chịu đựng tốt, đúng chuẩn con pet nhà người ta. Điều này khiến Long Kỳ Lân càng thêm ghi hận Thanh Ngưu trong lòng. Thế là nhân lúc Thanh Ngưu đi một mình, Long Kỳ Lân gọi thêm Thủy Kỳ Lân, hai con thần thú trọng lượng khủng này đè Đại Thanh Ngưu xuống đất mà tẩn cho một trận tơi bời.
người, đánh cho Thanh Ngưu gào khóc thảm thiết. Về sau, Đại Thanh Ngưu vì muốn gỡ lại thể diện cũng quyết chơi tới cùng. Nó chạy đi nhận tọa kỵ Ngưu Tam Đa của Võ Đấu Thiên Sư làm cha nuôi để lấy lại chút tôn nghiêm, rồi nhờ cha nuôi ra tay trừng trị Long Kỳ Lân và Thủy Kỳ Lân cho chút giận. Tuy nhiên, cùng với việc đi theo Tần Mục bôn ba khắp nơi, tâm thái và vận mệnh của hai con thần thú này đều đón nhận một màn lội ngược dòng vô cùng ngoạn mục. Đại Thanh Ngưu tuy luôn có bóng đen tâm lý đối với Tần Mục, nhưng khi Tần Mục không ngần ngại truyền lại tuyệt học hoàng gia, Tổ Long Thái Huyền Công, tu vi của nó tiến triển thần tốc, hoàn toàn loại bỏ được tâm ma sợ Tần Mục ăn thịt, ngược lại còn cảm động đến mức nước mắt nước mũi giản giụa. Nỗi sợ hãi dành cho Tần Mục cũng chuyển biến hoàn toàn thành sự quy phục một lòng một dạ, an tâm làm trụ cột gánh vác chuyên môn và là nhân tố gây hài của cả đội. Còn Long Kỳ Lân vì muốn giảm béo và trở nên mạnh mẽ, nó đã hạ quyết tâm nằm dưới Ngũ Lôi Hồ, dùng thiên lôi đánh tan tành lớp mỡ thừa trên người, hoàn thành màn lột xác. Sau đó nó không chỉ cưới được cô gái Thanh Tước Yên Nhi, người luôn chăm sóc và cho nó ăn, sinh ra một đàn long tước, mà còn đón nhận đỉnh cao thú sinh của đời mình. Nó đi theo Tần Mục, xuyên không về những năm đầu thời Long Hán, vì muốn giấu kín thân phận đã hóa danh thành Long Sơn tản nhân, chẳng những đánh cho đệ nhất chí tướng thiên đình là Thương Bình Ẩn phải tâm phục khẩu phục, giành lấy uy danh đệ nhất thiên sư thiên hạ, mà sau khi nhận cổ thần Long Mãng làm cha nuôi, nó đã thành công kế thừa thân phận thú giới chi chủ. Vậy là thằng bé Lang Bạt đi xin ăn ở Đại Cư năm nào, cuối cùng đã dẫn dắt hàng ức vạn thái cổ cự thú chính diện đối đầu nghênh chiến triệu đại quân thiên đình. Nhìn lại chặng đường đã qua, Đại Thanh Ngưu tuy thời kỳ đầu cậy vào sức vóc và có Bá Sơn làm chống lưng nên bắt nạt được Long Kỳ Lân, nhưng nếu xét về thể diện và thành tựu ở giai đoạn sau, Long Kỳ Lân tuyệt đối là kẻ rước được Bạch Phú Mỹ bước lên đỉnh cao thú sinh. Đại Thanh Ngưu từ đó về sau không bao giờ dám bắt nạt nó nữa. Còn các bạn thì sao? Các bạn thích con pet nào hơn? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.